mấy ngàn người. Thì nước xuống dưới kia, cái chỗ ở kia có cái ngôi sao kìa. Thì cái một ngôi sao là biểu trưng cho 100 người. Chỗ đấy là có hơn 4.000 ngôi sao, biểu trưng cho hơn 430.000 người Mỹ chết trong chiến tranh Việt Nam. Mà Mỹ mà đã chết như thế, chứng tỏ Liên Xô phải chết người gọi là dã man. Liên Xô với cả Liên Xô thì dã man, còn Đức, Pháp, Anh thì còn được gọi là vô số. Nên là tức là đến ông đấy, ông này là ông hưởng lợi nhất và con người triệu người. Ôi, ai là